Giữa dòng đời đầy bon chen và lầm lạc, có những phút giây con người dừng lại, nhìn vào đôi tay mình, chợt nhận ra bao sinh mạng đã rơi xuống chỉ vì một bữa ăn, một thú vui hay một cơn giận vô minh. Nghiệp sát không chỉ gieo trong máu và nước mắt mà còn kết chặt trong tâm thức, kéo dài qua nhiều kiếp không dứt. Và hôm nay, xin mời quý vị cùng tôi bước vào bài pháp nghiệp báo của kẻ sát sinh, lời cảnh tỉnh từ Địa Tạng để lắng nghe tiếng gọi từ bi của Ngài. Để hiểu vì sao chỉ một niệm sát cũng có thể khiến cả đời lạc hướng, và chỉ một niệm sám hối lại có thể đổi cả số mệnh. Nếu bạn tin vào nhân quả, nếu bạn từng thấy lòng mình dao động khi nghe tiếng kêu của một sinh linh bé nhỏ, xin hãy cùng chúng tôi đi trọn bài pháp này. Và trước khi bắt đầu, xin mời bạn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, nhấn like, chia sẻ và bấm chuông thông báo để cùng nhau gieo một hạt giống từ bi đến muôn nơi, đánh thức những tâm hồn còn đang lạc trong vô minh. Giờ, xin mời bạn lắng lòng để bước vào hành trình giác ngộ cùng Địa Tạng Vương Bồ Tát. Phần 1. Lời cảnh tỉnh từ Địa Tạng. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát Ma Ha Tát. Quý Phật tử thân mến, chúng ta gặp nhau nơi đây giữa một đêm tĩnh lặng để cùng lắng nghe lời cảnh tỉnh từ cõi sâu thẳm, nơi bóng tối của nghiệp chướng đang dần được ánh sáng từ bi soi rọi. Có lẽ trong cuộc đời này, ai trong chúng ta cũng từng ít nhiều tạo nghiệp. Có người gieo nghiệp bằng lời nói, có người bằng ý nghĩ, và có người, đau xót thay, bằng chính bàn tay mình khi cướp đi sinh mạng của muôn loài. Đêm nay, Thầy muốn cùng quý vị nói về nghiệp báo của kẻ sát sinh, không phải để dọa mà để thức tỉnh. Vì trong từng giọt máu của loài bị giết, trong từng tiếng kêu của con vật sợ hãi, có bóng dáng của chính ta trong những kiếp xa xăm. Có một lần, trong thiền định, Thầy cảm nhận hình ảnh Địa Tạng Bồ Tát hiện ra. Ngài ngồi trên tòa sen, ánh sáng vàng rực chiếu khắp hư không. Ngài không nói gì, chỉ lặng lẽ nhìn xuống chúng sanh trong cõi Diêm Phù Đề, nơi con người vẫn ăn thịt, vẫn giết chóc, vẫn dửng dưng trước nỗi đau của sinh linh. Và khi đôi mắt từ bi ấy nhìn xuống, Thầy bỗng cảm nhận một điều, Ngài đang khóc. Không phải vì Ngài giận, mà vì Ngài thương cho những đứa con lạc đường đang tự đốt lên ngọn lửa địa ngục trong lòng mình mà không hay biết. Trong kinh Địa Tạng có dạy rằng chúng sanh ở cõi Nam Diêm Phù Đề thường ưa sát hại. Hễ giết một sinh mạng, đời sau phải đền một sinh mạng. Nhưng quý vị biết không, luật nhân quả không phải là sự trừng phạt mà là sự phản chiếu. Như bóng theo hình, như vang theo tiếng. Ta giết hại thì sợ hãi sẽ tìm đến. Ta gieo đau thương thì khổ não sẽ đeo bám. Không ai trốn được vì nghiệp nằm ngay trong tâm mình. Một người từng giết nhiều, khi lâm chung trong cơn mê loạn, sẽ thấy những con vật mình giết quay về đòi mạng. Những tiếng rên rỉ, kêu la, ánh mắt oán hờn khiến tâm thần hoảng loạn, không thể thoát ra. Đó chính là cảnh báo đầu tiên, là lời nhắc rằng quả báo không chờ kiếp sau mà hiện ngay trong hơi thở cuối. Nhưng Địa Tạng không bao giờ bỏ chúng sanh. Dù tội sâu như biển, chỉ cần một niệm quay đầu, Ngài vẫn mở cánh cửa cứu độ. Trong từng trang kinh, từng lời nguyện của Ngài đều thấm đẫm lòng từ. Ngài không trách, không chê, chỉ khuyên hãy thấy sinh mạng như thấy thân mình, hãy dừng tay và niệm Phật. Chính vì thế, ai hiểu được lời Địa Tạng, người ấy sẽ thấy rằng tha thứ cho muôn loài cũng chính là giải thoát cho chính mình. Có một người Phật tử kể với Thầy rằng anh ta từng làm nghề đồ tể, mỗi ngày giết hàng trăm con vật. Anh nói, lúc đầu thấy bình thường, sau này trong giấc ngủ luôn thấy máu, thấy tiếng lợn kêu, thấy ánh mắt bò nhìn mình. Rồi anh mắc bệnh, thân thể suy sụp, tinh thần hoảng loạn. Trong cơn tuyệt vọng, anh nghe một đoạn pháp về Địa Tạng, chỉ một câu thôi, một niệm hồi tâm, địa ngục liền tiêu. Anh khóc và bắt đầu ăn chay, phóng sinh, niệm danh hiệu Bồ Tát. Một thời gian sau, bệnh anh thuyên giảm, tâm được bình an. Anh nói, con không sợ chết nữa, vì con biết Ngài đã thương con. Đó chính là phép màu của lòng sám hối, không đến từ bên ngoài mà từ trong tâm. Mỗi khi ta đặt tay lên ngực và nói,
Xin lỗi những sinh linh mà ta đã làm tổn thương. Ngay giây phút ấy, ánh sáng từ bi của Địa Tạng đã chiếu rọi vào tâm hồn ta rồi. Người đời thường nói, ăn thịt là chuyện bình thường, vì con vật sinh ra là để phục vụ con người. Nhưng quý vị ơi, không có sinh mạng nào sinh ra chỉ để chết cho ta cả. Mỗi sinh linh đều sợ hãi, đều khao khát được sống. Khi một con vật bị giết, nó không chỉ đau thể xác mà còn oán sợ trong tâm. Chính là oán khí đó đi vào không gian, vào thức, vào nghiệp lực chung của con người. Và thế giới ta đang sống trở nên đầy bạo lực, đầy dịch bệnh, đầy sợ hãi, cũng bởi oán khí ấy. Địa Tạng từng nói, chúng sanh trong thời mạt Pháp, ăn thịt là ăn thân cha mẹ mình. Vì trong vòng luân hồi, ai dám chắc rằng sinh linh kia không từng là cha, là mẹ, là người thân của ta trong một kiếp xa xôi. Khi ta nâng chén thịt lên miệng, có khi chính là đang ăn lại nỗi đau của người từng nuôi dưỡng ta. Thầy kể thêm một câu chuyện thật. Một người phụ nữ ở miền Tây mỗi ngày đều giết gà, vịt bán ngoài chợ. Một hôm, bà bị tai biến, nằm liệt giường. Khi tỉnh lại, bà kể rằng trong cơn mê, bà thấy mình rơi vào một nơi đen đặc, đầy tiếng kêu gào. Những con vật ngày xưa bà giết kéo đến, vây quanh. Nhưng giữa cơn sợ hãi, bà thấy một vị Bồ Tát mặc áo vàng, tay cầm tích trượng, từ bi nhìn bà mà nói, nếu còn một niệm sám hối, ta cứu. Bà tỉnh lại, kể chuyện ấy, rồi phát nguyện ăn chay trọn đời. Bà sống thêm 10 năm, khỏe mạnh, hiền hòa. Trước khi mất, miệng vẫn niệm danh hiệu Địa Tạng. Đó chính là lời dạy của Ngài, chẳng có ai là quá muộn để quay đầu. Vì vậy, quý vị đừng sợ nghiệp, chỉ sợ mình không dám đối diện. Khi đã nhận ra, khi đã cúi đầu sám hối, thì địa ngục tự nhiên mở ra cánh cửa của ánh sáng. Bồ Tát Địa Tạng luôn chờ chúng ta ở đó, giữa khổ đau, giữa tội lỗi, nhưng cũng giữa tình thương vô bờ. Nếu quý vị cảm thấy lòng mình đang rung động, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để không bỏ lỡ những bài pháp sắp tới về nhân quả, nghiệp báo và ánh sáng cứu độ của Địa Tạng Bồ Tát. Hãy like và chia sẻ bài pháp này, vì biết đâu chỉ một cú nhấp chuột của quý vị lại giúp một người đang mê mờ ngoài kia tìm được con đường trở về. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật đạo. Phần 2. Nghiệp sát sinh, gốc rễ của luân hồi và khổ báo. Quý Phật tử thân mến, khi chúng ta nói đến nghiệp sát sinh, nhiều người nghĩ đó chỉ là chuyện của những kẻ cầm dao giết người hay đồ tể trong lò mổ. Nhưng thật ra, nghiệp sát không chỉ nằm ở hành động mà còn ở ý niệm trong tâm. Một niệm khởi lên muốn hại người, muốn làm tổn thương sinh mạng khác đã là mầm mống của nghiệp sát. Bởi vì nghiệp không sinh ra từ dao gươm mà sinh ra từ tâm ý. Khi Đức Địa Tạng nhìn xuống nhân gian, Ngài thấy vô số sinh linh chịu đau đớn, không chỉ vì bị giết mà vì con người không hiểu rằng mọi sự sống đều chung một nguồn gốc. Con vật kia, con cá, con chim không khác gì ta, chỉ khác hình dáng. Nó cũng sợ chết, cũng thương con, cũng biết đau. Thế mà con người lại lấy sự chết của nó làm niềm vui cho miệng lưỡi. Chính từ đó, nhân quả nối tiếp, báo ứng đan xen. Trong kinh, Đức Phật từng dạy, ai lấy mạng chúng sanh, đời sau mất mạng. Ai khiến chúng sanh sợ hãi, đời sau thường gặp hoảng sợ. Luật nhân quả không thiên vị ai, không có Phật, Thánh hay ma quỷ nào đến phán xét chúng ta, mà chính tâm ta là vị thẩm phán công bằng nhất. Khi tâm khởi ý giết là lúc bóng tối bắt đầu bao phủ, và mỗi một sinh mạng bị tước đoạt là một hạt giống sợ hãi được gieo trở lại trong tàn thức của chính mình. Một người giết hại nhiều, quả báo không chỉ là chết yểu hay bệnh tật mà còn là tâm bất an, luôn lo lắng, sợ hãi vô cớ, dễ nổi nóng, dễ phiền não. Vì tâm người ấy đã nhiễm khí sát, lúc nào cũng như có lửa trong lòng, không yên được. Người sát sinh nhiều, dù giàu có, quyền thế, nhưng nội tâm luôn trống rỗng. Còn người biết thương loài vật, biết giữ giới không sát, tuy nghèo mà an vui, tuy bệnh mà nhẹ lòng. Trong luân hồi, nghiệp sát là một trong 3 gốc của khổ đau, cùng với nghiệp tham và nghiệp tà dâm.
nó khiến ta trôi mãi không dừng. Giết người, quả báo là đọa A Tỳ địa ngục, chịu đau gươm cắt chém, chảo dầu thiêu đốt. Giết thú, đọa làm súc sinh, bị người giết lại. Khi nghiệp nặng nhẹ xen nhau, có người sinh ra làm người nhưng đoản mệnh hay bệnh tật liên miên, con cái yểu vong, gia đạo bất hòa, tất cả đều không ra ngoài luật nhân quả. Nhưng quý vị đừng sợ, Địa Tạng dạy rằng một niệm sám hối, tội liền tiêu tan. Bồ Tát không dạy ta sợ hãi, mà dạy ta tỉnh thức. Ngài dạy rằng khi ta ăn miếng thịt, hãy nhớ rằng có một sinh mạng vừa chết vì ta. Nếu tâm ta khởi được một niệm thương xót, nếu ta biết hồi hướng cho sinh linh ấy, công đức vẫn có. Còn nếu ta vô cảm, coi sự chết là chuyện nhỏ, thì lòng từ nơi ta ngày càng nguội lạnh. Một người không còn lòng từ, dù học kinh bao nhiêu, tụng bao nhiêu, cũng vẫn chưa thật sự gần Phật. Quý vị thử nghĩ xem, khi ta giết một con gà, con cá, ta chỉ thấy một thân xác. Nhưng nếu ta lắng nghe thật sâu, ta sẽ nghe tiếng tim nó đập, tiếng hơi thở yếu ớt khi nó sắp lìa đời. Trong tiếng đó có nỗi sợ. Nỗi sợ ấy không mất đi, nó trở thành năng lượng nghiệp báo, đi theo dòng tâm thức của người sát hại. Cho nên, có người ăn mặn, vẫn bệnh, vẫn mộng mị, vẫn bất an, vì thân họ đang tiếp nhận oán khí của muôn loài. Địa Tạng nhìn thấy tất cả. Ngài biết rằng, để cứu con người, không chỉ phải cứu phần thân, mà phải cứu tâm. Cho nên Ngài khuyên, hãy tập ăn chay. Nếu chưa thể, thì giảm dần từ 1 ngày, 2 ngày, rồi đến 7 ngày. Mỗi khi ăn chay, hãy niệm danh hiệu ta và hồi hướng cho những loài đã vì ta mà chết. Đó không phải nghi thức, mà là một phép giải nghiệp. Vì khi tâm biết thương, nghiệp sát bắt đầu tan rã. Có người hỏi thầy, nếu tôi không giết, nhưng thuê người giết để ăn, có tội không? Câu trả lời là có, vì ý nghiệp mới là gốc. Kẻ cầm dao chỉ là thân nghiệp, còn kẻ ra lệnh, khởi ý muốn giết chính là chủ của nghiệp ấy. Do nên, người ăn thịt cũng chung nghiệp với người giết, vì không có người ăn, thì đâu có kẻ sát sinh. Những điều này nghe ra có vẻ nghiêm trọng, nhưng thật ra, hiểu được rồi thì ta thấy không đáng sợ, bởi vì tất cả nghiệp đều có thể chuyển hóa. Người biết sám hối, biết phóng sinh, biết làm thiện, biết tụng kinh Địa Tạng, tâm sẽ nhẹ dần. Một ngày nào đó, khi nhìn thấy con kiến rơi xuống nước, ta khẽ nâng nó lên bờ, chính là ta đang giải nghiệp sát trong muôn kiếp. Không cần làm gì lớn lao, chỉ cần mỗi ngày bớt một ác niệm, thêm một lòng thương, là ta đã bước gần hơn đến bờ giác rồi. Địa Tạng từng phát nguyện rằng, địa ngục chưa trống, ta nguyện không thành Phật. Lời nguyện ấy không chỉ là cho Ngài, mà là cho tất cả chúng ta, để ta học lấy tinh thần ấy mà sống. Nếu ai trong đời có thể nói, chúng sanh chưa hết khổ, ta nguyện chưa an lòng, thì người đó đã mang tâm Địa Tạng rồi. Khi ta ăn chay, khi ta cứu một con vật, không chỉ là ta thương nó, mà là ta nuôi dưỡng tấm lòng Địa Tạng trong chính mình. Một ngày, khi lòng từ đủ lớn, ta sẽ tự nhiên không nỡ sát sinh. Khi đó, không cần ai bắt, không cần giới luật ép buộc, ta cũng thấy thương tất cả. Đó chính là tự do, là giải thoát thật sự. Quý Phật tử thân mến, nghe đến đây, nếu trong lòng có chút rung động, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Nhấn chuông thông báo, like và chia sẻ bài pháp này để ánh sáng từ bi của Địa Tạng lan tỏa đến nhiều người hơn. Mỗi hành động nhỏ của quý vị là một lời nhắc cho thế gian rằng giữa cõi đời đầy sát nghiệp này vẫn còn có người muốn sống bằng lòng thương. Phần 3. Lời dạy của Địa Tạng, thấy mạng sống như thấy thân mình. Quý vị thân mến, nếu Phật dạy ta nhìn đời bằng trí tuệ, thì Địa Tạng dạy ta nhìn đời bằng tình thương. Và khi tình thương ấy đủ lớn, ta sẽ thấy rằng mạng sống của muôn loài chính là một phần trong thân mạng của chính ta. Địa Tạng Bồ Tát dạy rằng nếu thấy sinh mạng khác như thấy chính thân mình, thì nghiệp sát tự dừng. Một câu nói đơn giản, nhưng chứa đựng cả đại hải của lòng từ. Bởi vì gốc của sát sinh là vô minh và chia rẽ ta tưởng ta khác, nên ta mới nở hại.
Nếu ta thấy tất cả đều là một, ai còn có thể ra tay giết chóc nữa. Khi một con cá bị kéo lên khỏi nước, nó vùng vẫy trong tuyệt vọng, há miệng thở không khí mà không sống nổi. Nếu ta tĩnh tâm nhìn nó, ta sẽ thấy hình ảnh của chính mình khi sắp chết, cũng thở gấp, cũng run rẩy, cũng cầu mong được sống. Địa Tạng muốn ta nhìn sâu như thế, để tâm bi sinh khởi tự nhiên, không cần ép buộc. Có người hỏi, nếu tôi không giết thì làm sao sống, vì thế giới này dựa trên sự ăn. Câu trả lời của Địa Tạng là không ai bắt buộc ta phải lấy cái chết của sinh linh khác để nuôi thân mình. Thực vật cũng có sự sống, nhưng không có tâm sợ hãi, không có oán khí. Ăn rau, ăn quả, đó là nhận lấy sự dâng hiến tự nhiên của đất trời. Còn giết một sinh linh biết đau biết sợ, đó là gieo vào mình hạt giống của đau và sợ. Địa Tạng dạy rằng chỉ cần một niệm thương khởi lên đã là công đức. Khi thấy ai đó giết hại, nếu ta khởi tâm thương xót, niệm danh hiệu Ngài và cầu cho sinh linh ấy được siêu thoát, thì ánh sáng của Địa Tạng liền chiếu đến. Ngài không cần ta phải là bậc thánh, chỉ cần ta biết thương. Ngày nay, nhiều người sống giữa thành phố, ít tiếp xúc với cảnh giết chóc, nên tưởng rằng mình không mang nghiệp sát. Nhưng quý vị ơi, nghiệp sát không chỉ ở hành động, mà ở vô tâm. Khi ta thấy người khác giết mà dửng dưng, thấy loài vật đau khổ mà coi như chuyện nhỏ, ta đã gieo một mầm vô minh trong lòng. Người tu không phải chỉ để học thuộc lời kinh, mà là để thức tỉnh trái tim. Địa Tạng Bồ Tát từng hóa thân xuống nhân gian, có khi làm người, có khi làm thú, có khi làm một kẻ hành khất, chỉ để đánh thức lòng thương của chúng sanh. Ngài nói rằng, một giọt nước mắt của chúng sanh trong địa ngục cũng khiến ta đau lòng. Thế thì, thử hỏi, làm sao ta có thể dửng dưng trước tiếng kêu của loài vật khi bị cắt cổ, nấu chín, hay khi chúng run rẩy nhìn ta bằng đôi mắt khẩn cầu? Thầy từng gặp một cụ già, mỗi khi ăn cơm, cụ đều chắp tay nói nhỏ, Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát, xin hồi hướng cho tất cả những sinh linh từng vì con mà chịu khổ. Cụ nói, con ăn không phải vì tham, mà vì cần sống để tu. Mỗi miếng ăn đều là sự nhắc nhở, để con bớt tham, bớt sân. Cụ sống thọ, khỏe mạnh, tâm an nhiên, khuôn mặt lúc nào cũng hiền hòa. Người ta bảo cụ có phước, nhưng thầy biết, đó là phước từ lòng từ mà ra. Trong lòng từ có sức mạnh kỳ diệu, nó có thể làm tan nghiệp sát, chuyển hóa bệnh tật và mở ra cánh cửa giải thoát. Khi tâm ta rung động trước một sinh linh nhỏ bé, khi ta không nỡ làm hại ai, thì trong khoảnh khắc ấy, ta đã đồng hành cùng Địa Tạng rồi. Địa ngục không phải nơi xa, mà là tâm sân hận, tâm vô minh trong chính ta. Khi ta biết thương, địa ngục liền tan. Có người từng nói với thầy rằng, con không thể ăn chay mãi, vì con thèm thịt. Thầy mỉm cười và bảo, không sao cả. Quan trọng không phải miếng ăn, mà là tâm biết mình đang làm gì. Nếu con vẫn còn thèm, hãy ăn ít lại, nhưng mỗi khi ăn, hãy khởi tâm từ, niệm Phật, hồi hướng cho sinh linh ấy. Một ngày nào đó, khi lòng từ đủ lớn, con sẽ tự nhiên không muốn ăn nữa. Đó là con đường của sự chuyển hóa, chứ không phải cưỡng ép. Địa Tạng dạy ta đi bằng tình thương, có trí tuệ, chứ không phải lòng thương mù quáng. Ngài dạy ta nhìn thấy sự tương liên của vạn vật, cây cỏ nuôi đất, đất nuôi người, người nuôi lại cây cỏ, và mọi sự sống nương nhau mà tồn tại. Nếu ta biết ơn, biết tôn trọng, biết bảo vệ sự sống, ta đã giữ gìn được cả giới, cả định, cả tuệ. Quý vị ơi, trong khoảnh khắc này, nếu lòng ta có chút trùng xuống, có chút thương, xin hãy giữ lấy cảm xúc đó. Vì chính nó là hạt giống của Bồ Tát Địa Tạng trong tim mỗi người. Từ đó, ta sẽ tự nhiên không nỡ giết, không nỡ làm ai tổn thương, không nỡ nói lời ác, và cuộc đời ta sẽ dần chuyển hóa theo hướng hiền lành, sáng trong, nhẹ nhõm. Nếu ai hiểu được rằng thấy mạng sống như thấy thân mình, người ấy sẽ không chỉ dừng nghiệp sát mà còn mở được cánh cửa từ bi. Người ấy đi đâu cũng đem theo năng lượng bình an. Ai đến gần cũng cảm thấy nhẹ lòng, vì nơi ấy đã không còn chỗ cho oán khí, chỉ còn tình thương.
Quý vị thân mến, nếu nghe đến đây mà lòng thấy ấm, thấy muốn sống hiền hơn, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, nhấn chuông thông báo, like và chia sẻ bài pháp này. Để mỗi ngày, chúng ta cùng nuôi dưỡng lòng từ, cùng bước theo con đường Địa Tạng và cùng nhau làm cho thế gian này bớt đi một tiếng kêu, thêm một nụ cười. Phần 4. Khi nghiệp sát trở lại, lời cảnh tỉnh từ Địa Tạng. Có những người sống cả đời chẳng tin vào nghiệp báo. Họ nghĩ rằng mình chỉ giết một con cá, một con gà hay đơn giản là ăn để sống, đâu có gì sai. Nhưng Địa Tạng Vương từng dạy, mỗi sinh linh đều có tâm thức, đều biết sợ hãi và đau đớn. Kẻ giết chúng, dù vô tình hay cố ý, cũng đã gieo hạt giống của khổ đau trong tâm mình. Câu nói ấy không phải là lời đe dọa, mà là một tiếng chuông thức tỉnh. Nghiệp báo không đến ngay, nhưng khi hội đủ duyên, nó sẽ tìm về như dòng nước ngầm tích tụ, vỡ tung trong khoảnh khắc mà ta không ngờ tới. Có người từng sát sinh trong tuổi trẻ, giết hại hàng trăm con vật vì kế sinh nhai. Đến tuổi trung niên, bệnh tật kéo đến, thân thể đau đớn, tâm thần bất an, giấc ngủ chẳng tròn. Họ tìm đủ thầy thuốc, nhưng thuốc nào cũng chỉ làm dịu phần ngọn. Mãi đến khi gặp một vị sư khuyên họ sám hối, phóng sinh, tụng kinh Địa Tạng và xin tha thứ nơi những sinh linh đã từng bị mình hại, thì lạ thay bệnh tình dần thuyên giảm, ánh mắt trở nên hiền hậu hơn. Không phải phép màu, mà là tâm được rửa sạch bởi sám hối và lòng từ. Địa Tạng từng nói với chúng sanh, nếu biết lỗi mà quay đầu, dù nghiệp sâu như biển, cũng sẽ hóa thành hoa sen nở giữa bùn. Cái biết lỗi ấy chính là điểm khởi đầu của sự giải thoát. Người sát sinh không phải đã hết đường, mà là đang đứng trước ngã ba của bóng tối và ánh sáng. Chỉ cần quay đầu, tâm thiện sẽ mở ra con đường mới. Có những người hiểu được điều ấy, họ không còn sợ nghiệp mà biết yêu thương hơn từng sinh mạng nhỏ bé. Khi nhìn thấy một con kiến, họ né tránh. Khi thấy một con cá mắc câu, họ tìm cách thả. Chính trong từng hành động ấy, họ đang giải nghiệp không bằng lời nói, mà bằng lòng từ chân thật. Ngược lại, có người vẫn cố chấp cho rằng người ăn chay rồi cũng chết, người sát sinh cũng chết, có gì khác nhau đâu. Nhưng họ đâu biết rằng cái chết chỉ là sự đổi thân, còn nghiệp là hành trang đi cùng qua bao kiếp. Người ăn chay, tâm hướng thiện, thân tuy hoại mà tâm sáng, được nương nơi cảnh lành. Người sát sinh, tâm vướng oán, dù sống lâu cũng chẳng yên, vì đêm nào cũng thấy ác mộng, thấy máu, thấy sinh linh về đòi mạng. Có một câu chuyện trong kinh Địa Tạng kể rằng một người đồ tể ở đời trước chuyên giết trâu bò. Đến khi mạng hết, ông bị đọa vào địa ngục, nơi chính những con vật ông từng giết cầm dao đuổi theo. Ông hoảng sợ cầu cứu, kêu rằng tôi chỉ làm vì miếng ăn, đâu có hận thù. Nhưng âm thanh lạnh lẽo vang lên, miếng ăn của ngươi là máu thịt của ta, vậy ngươi có nghĩ đến nỗi đau của ta khi bị cắt cổ không? Đó là nghiệp, là gương soi mà mỗi người đều phải đối diện. Chúng ta khi hiểu được đạo lý ấy, không nên sợ hãi, mà nên khởi tâm thương xót. Không ai trong đời này là hoàn hảo, ai cũng từng lỡ tay, từng tạo nghiệp. Nhưng nếu biết quay đầu, tụng danh hiệu Địa Tạng, sám hối chân thành, phóng sinh cứu vật, hồi hướng công đức, thì chính ngay trong kiếp này, nghiệp đã bắt đầu tan dần. Bởi Địa Tạng không phải là vị Phật phán xét, mà là vị Bồ Tát cứu khổ Ngài, không nhìn lỗi bằng con mắt trách phạt, mà nhìn bằng ánh sáng của lòng bi mẫn, mong mỗi người trở về với thiện tâm vốn có. Thế nên, mỗi khi cầm đũa, hãy nhớ nghĩ xem thức ăn này đến từ đâu. Nếu là máu thịt của sinh linh, ta hãy khởi tâm biết ơn, tụng một câu danh hiệu Phật để hồi hướng cho nó được siêu thoát. Dù là một niệm nhỏ, nhưng chính niệm ấy đủ khiến đời ta dần đổi khác, tâm nhẹ, nghiệp mỏng và cuộc sống trở nên an lành hơn. Người hiểu Địa Tạng không phải chỉ tụng kinh để cầu phước, mà là để nhắc mình đừng gieo thêm nghiệp. Từng câu kinh là từng tiếng chuông đánh thức tâm thiện đang ngủ trong lòng. Khi ta đọc nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi Phật, thì đó chính là lời cam kết sống nhẹ, sống thiện, sống có lòng từ với mọi sinh linh quanh mình. Vì vậy, nếu hôm nay bạn nghe đến đây, xin hãy tự hỏi,
tôi đang sống như thế nào với các sinh mạng khác. Nếu còn vô tình làm hại, hãy nguyện dừng. Nếu đã biết thương, hãy nguyện thương hơn nữa. Đừng đợi đến khi nghiệp trổ mới hối hận, vì lúc đó đã là muộn. Và nếu bài pháp này khiến bạn thấy tâm mình khẽ rung động, thấy lòng trào lên niềm thương xót với muôn loài, hãy cùng tôi gieo thêm một nhân lành. Hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, nhấn like, chia sẻ và bấm chuông thông báo để những lời pháp của Địa Tạng tiếp tục lan tỏa, cứu thêm nhiều tâm hồn còn đang lạc lối giữa nghiệp và khổ đau. Phần 5. Hành trình chuyển nghiệp và sự cảm ứng của Địa Tạng. Khi nói đến chuyển nghiệp, nhiều người nghĩ đó là điều quá xa vời, vì nghiệp đã gieo thì sao có thể thay đổi. Nhưng Địa Tạng Vương từng dạy, tất cả nghiệp ác đều từ tâm khởi. Nếu tâm chuyển, nghiệp liền theo đó mà đổi. Nghiệp không cố định. Nghiệp giống như một dòng nước chảy. Nếu ta biết hướng nó về suối thiện, nước ấy sẽ trong. Còn nếu ta để mặc cho sân hận, vô minh cuốn trôi, nước sẽ vẫn đục mãi không thôi. Có những người đến với Địa Tạng không phải bằng lòng tin, mà bằng tuyệt vọng. Bệnh tật, mất mát, oán thù, bất an, mọi khổ đau đổ dồn khiến họ chẳng còn nơi bấu víu. Thế nhưng, chính trong bước đường cùng ấy, họ khởi tâm quy y, cầm quyển kinh Địa Tạng mà tụng từng câu, từng chữ trong nước mắt. Ban đầu, họ chỉ cầu thoát khổ cho bản thân, nhưng dần dần, trong từng thời kinh, họ nhận ra một điều: khổ không nằm ở bên ngoài, mà chính trong lòng họ. Một người đàn bà nọ từng kể lại câu chuyện chuyển nghiệp của mình. Bà từng làm nghề bán thịt hơn 20 năm. Ngày nào cũng chém giết, nhưng không nghĩ gì nhiều, vì đó là kế sinh nhai. Cho đến khi đứa con trai duy nhất mắc bệnh ung thư máu. Trong những đêm dài thức trắng bên giường bệnh, bà bắt đầu nhớ lại những ánh mắt của những con vật trước khi chết, những tiếng kêu xé lòng, và nhận ra con ta đang chịu thay cho nghiệp mà ta đã gây. Một hôm, có người khuyên bà tụng kinh Địa Tạng, phóng sinh và sám hối. Ban đầu bà ngại, vì nghĩ mình tội nặng, sao Phật có thể tha. Nhưng rồi, như một phép lạ, bà vẫn ngồi xuống trước tượng Ngài, khóc mà niệm Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Một câu, hai câu, rồi 100.000 câu. Mỗi lần tụng, bà cảm thấy như ai đó đang gỡ dần những sợi dây vô hình quanh tim. 3 tháng sau, đứa con trai hồi phục kỳ diệu. Các bác sĩ nói không hiểu vì sao tế bào ung thư lại dừng phát triển. Nhưng bà hiểu. Bà không cho rằng Phật làm phép, mà là lòng từ đã khiến nghiệp được chuyển. Bà bỏ nghề cũ, ăn chay, phóng sinh mỗi tháng, tụng kinh hàng đêm. Bà nói, tôi không còn sợ chết, chỉ sợ làm khổ sinh linh khác. Và kể từ đó, bà thấy đời mình an lành lạ thường. Địa Tạng không phải thần ban phước, mà là người soi sáng con đường ta đi. Khi ta mở lòng sám hối, tâm rung động trước khổ của muôn loài, chính giây phút ấy là khởi đầu của chuyển nghiệp. Bởi nghiệp là kết quả của tâm, thì tâm cũng là chìa khóa để tháo gỡ nó. Ngài từng hiện thân trong nhiều đời, đi xuống tận địa ngục để cứu độ những linh hồn bị đọa. Không phải vì Ngài có quyền năng siêu việt, mà vì lòng đại bi không giới hạn. Ngài biết rằng, chỉ khi chúng sanh thấy được ánh sáng từ bi nơi chính mình, họ mới thật sự thoát khỏi bóng tối. Một người từng hỏi, nếu đã gây nghiệp sát, chỉ cần tụng kinh là đủ sao? Câu trả lời là, không chỉ tụng, mà phải sống với lời kinh. Khi ta đọc kinh Địa Tạng, từng dòng là lời nhắc nhở, hãy thương, hãy buông, hãy hóa giải. Một người có thể tụng nghìn biến kinh, nhưng nếu vẫn cầm dao giết hại, vẫn sân hận và ích kỷ, thì nghiệp vẫn còn nguyên. Nhưng chỉ cần một niệm từ bi thật lòng, dù chưa kịp tụng một câu, công đức ấy cũng vô lượng vô biên. Khi nghiệp chuyển, tâm người cũng đổi. Người từng hung hăng trở nên hiền diệu. Người từng vô cảm bỗng biết rơi nước mắt khi thấy sinh linh bị tổn thương. Người từng coi thường mạng sống này biết nâng niu từng hơi thở của con mèo nhỏ bên đường. Chính đó là cảm ứng giữa tâm người và tâm Bồ Tát. Và khi cảm ứng xảy ra, mọi sự kỳ diệu đều có thể đến. Có người kể rằng, trong lúc tụng kinh Địa Tạng, họ bỗng thấy ánh sáng vàng nhạt bao quanh bàn thờ, lòng dâng lên niềm an tịnh lạ thường. Có người mộng thấy Ngài mỉm cười,
dạy rằng đừng sợ nghiệp, hãy thương nghiệp, bởi thương nghiệp tức là đang hóa giải nó bằng lòng bi mẫn và hiểu biết. Tất cả những ai từng sát sinh, từng lầm lỗi đều có thể bắt đầu lại từ hôm nay. Không ai bị đóng cánh cửa cứu độ. Dù tội sâu như biển, chỉ cần khởi tâm sám hối thì ánh sáng địa tạng vẫn có thể soi chiếu đến. Một niệm lành đủ để thay đổi một kiếp sống. Một giọt nước từ bi rơi xuống đủ để dập tắt ngọn lửa sân hận đã cháy bao năm. Và một lời phát nguyện, từ nay con nguyện không sát sinh, nguyện thương xót muôn loại, chính là chiếc cầu nối ta với lòng bi của Bồ Tát. Khi bạn phát tâm, Ngài ở đó. Khi bạn tụng kinh, Ngài lắng nghe. Khi bạn rơi nước mắt vì thương một sinh linh bé nhỏ, Ngài đang mỉm cười. Vì Ngài không ở đâu xa, mà ở trong từng hơi thở, từng niệm thiện, từng giọt nước mắt sám hối của bạn. Nếu bạn đang nghe đến đây và trong lòng chợt thấy một tia sáng nhỏ, hãy giữ lấy nó. Đó là ánh sáng của Địa Tạng trong bạn đang muốn soi rọi con đường trở về. Và nếu bạn cảm nhận được điều ấy, xin hãy lan tỏa pháp âm này đến nhiều người hơn, để ai cũng được thức tỉnh, ai cũng biết rằng chuyển nghiệp không phải điều xa vời, mà là điều bắt đầu ngay từ hôm nay. Hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, nhấn like, chia sẻ và bấm chuông thông báo để ánh sáng từ bi của Địa Tạng Vương Bồ Tát được lan xa, chạm đến những tâm hồn còn đang mỏi mệt giữa dòng nghiệp, để ai cũng có cơ hội quay về bờ an lạc. Vần 6. Ánh sáng Địa Tạng trong tâm người sám hối. Có một điều kỳ diệu mà ai từng chân thật sám hối đều có thể cảm nhận được, đó là ánh sáng trong tâm. Không phải ánh sáng bên ngoài, mà là luồng sáng dịu dàng, ấm áp, len lỏi trong từng hơi thở, từng nhịp tim. Ánh sáng ấy đến khi tâm ta thật sự mở ra, khi ta buông bỏ kiêu mạn, giấu giếm và quỳ xuống trước Phật mà thưa rằng con đã sai. Giây phút đó, bóng tối trong tâm bắt đầu tan. Địa Tạng Vương từng phát nguyện rằng địa ngục vị không thể bất thành Phật, nghĩa là khi nào còn một chúng sinh khổ đau trong tâm tối, Ngài vẫn chưa an lòng chứng đạo. Đó là nguyện lực vĩ đại mà không ai sánh được, và cũng chính vì nguyện ấy, ánh sáng của Ngài len vào từng ngóc ngách tối tăm nhất trong lòng người. Nhiều người hỏi, nếu tôi từng gây nhiều nghiệp sát, có còn xứng đáng được cứu độ không? Câu trả lời của Địa Tạng là, khi ngươi biết ăn năn, ngay khoảnh khắc đó, ta đã có mặt. Không cần chờ đến khi nghiệp báo đến mới cầu xin tha thứ. Chính giây phút khởi tâm sám hối là giây phút nghiệp bắt đầu tan. Vì nghiệp vốn không có thật thể, nó chỉ tồn tại khi tâm còn cố chấp, còn hận, còn si mê. Khi tâm sáng lên, nghiệp như bóng tối gặp mặt trời, tự khắc tiêu tan. Có người nói, tôi đã sám hối nhiều, nhưng sao vẫn khổ? Bởi vì sám hối không phải là đọc thuộc lòng vài lời kinh, mà là thay đổi cả một đời sống. Sám hối là khi ta không còn xem sinh mạng khác là nhỏ bé, là khi ta thấy một con vật đau, tim mình cũng se lại, là khi ta biết ăn một miếng rau với lòng tri ân hơn là miếng thịt với tâm thản nhiên. Sám hối là khi mỗi sáng thức dậy, ta thầm nguyện, hôm nay xin cho con đừng làm hại ai, dù chỉ bằng một lời nói. Khi tâm như thế, ánh sáng Địa Tạng trong ta tự nhiên chiếu rọi. Trong những ngôi chùa tĩnh lặng, đêm khuya thường vang lên tiếng tụng kinh Địa Tạng trầm ấm. Tiếng tụng ấy không chỉ dành cho người đã mất, mà còn để đánh thức người đang sống. Bởi lẽ, có khi ta không ở địa ngục, nhưng tâm ta lại đang bị giam cầm trong oán hận, tội lỗi và sợ hãi. Và khi tiếng kinh vang lên, đó là lời gọi, con hãy trở về, ánh sáng vẫn đang đợi con. Tôi từng gặp một người đàn ông từng giết hại nhiều thú rừng trong những năm làm thợ săn. Sau một lần tai nạn suýt chết, ông đến chùa và được khuyên tụng kinh Địa Tạng. Ông nói, lúc đầu đọc mà không hiểu gì, chỉ thấy lòng nặng trĩu. Nhưng đến ngày thứ 21, ông nằm mộng thấy mình bị bao quanh bởi những con thú đã chết. Chúng không còn hung dữ, chỉ nhìn ông bằng ánh mắt hiền từ, rồi tan thành ánh sáng. Ông tỉnh dậy, nước mắt ướt đẫm gối. Từ đó, ông bỏ nghề, sống giản dị, làm công quả trong chùa,
giúp người phóng sinh. Ông nói, tôi thấy Ngài không ở đâu xa, Ngài ở trong lòng mình khi mình chịu buông dao xuống. Buông dao không chỉ là dao thật mà còn là dao trong tâm, dao của sân hận, của chấp ngã, của tranh giành hơn thua. Khi ta buông dao ấy, Địa Tạng hiện ra trong tâm ta, và lúc ấy, ánh sáng từ bi không chỉ chiếu cho mình mà lan ra khắp xung quanh. Người hiền hòa hơn, gia đình bớt xung đột, con cái thuận hòa, sự nghiệp nhẹ nhàng. Đó không phải là phép lạ mà là quả của nhân thiện được gieo lại. Người sám hối thật sự sẽ cảm nhận rằng mình không còn cô đơn. Khi họ quỳ xuống, họ thấy lòng bình yên. Khi họ khóc, họ không thấy yếu đuối mà thấy được giải thoát. Địa Tạng luôn ở đó, trong tiếng gió, trong lời kinh, trong ánh nến lung linh trên bàn thờ. Ngài không nói, nhưng lòng Ngài đang ôm lấy từng linh hồn biết quay về. Từ trong sám hối, con người bỗng hiểu ra giá trị thật của lòng từ. Thương không còn là khái niệm mà là hơi thở. Thương là khi ta đi qua một bãi chợ, thấy cá đang giãy trong chậu, lòng ta tự nguyện tụng một câu Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát để cầu cho nó được siêu thoát. Thương là khi ta thấy người khác nóng giận mà không khởi tâm chê trách, chỉ khởi tâm hiểu. Thương là khi ta thấy chính mình còn nhiều lỗi lầm mà vẫn mỉm cười vì biết mình đang trên đường trở về. Và khi lòng thương ấy đủ lớn, cuộc đời trở nên trong suốt. Ta không còn sợ nghiệp vì hiểu nghiệp chỉ là bài học. Ta không còn oán hận vì biết tất cả đều là nhân duyên giúp ta trưởng thành. Ta không còn khổ vì ánh sáng Địa Tạng đã ở trong tim mình soi rõ từng ý niệm, từng lời nói, từng hành động. Khi tâm có ánh sáng, bóng tối tự lùi. Khi tâm có Địa Tạng, mọi khổ đau đều trở thành con đường trở về an lạc. Và khi ta biết sống với ánh sáng ấy, dù ở nơi chợ đời ồn ào hay cô tịch núi rừng, ta vẫn nghe được tiếng Ngài: chúng sinh ơi, hãy tự cứu mình bằng lòng từ. Nếu bạn nghe đến đây và cảm thấy trong lòng mình có chút ấm áp, chút nhẹ nhõm, chút quyết tâm muốn sống hiền thiện hơn, xin hãy biết rằng Địa Tạng đã chạm vào bạn. Đừng để ánh sáng ấy tắt đi, hãy lan tỏa nó bằng cách chia sẻ bài pháp này đến người khác để họ cũng tìm thấy con đường quay về. Bằng cách gieo một nhân lành, hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, nhấn like, chia sẻ và bấm chuông thông báo để ánh sáng Địa Tạng không chỉ ở trong bạn mà tỏa khắp muôn nơi. Vì mỗi lần một người sám hối là một ngọn đèn được thắp lên giữa thế gian. Và khi muôn đèn cùng sáng, địa ngục sẽ dần vắng bóng đúng như nguyện của Ngài. Địa ngục vị không thể bất thành Phật. Phần 7. Lời kết và hồi hướng công đức. Giờ đây, khi bài pháp này dần đi đến hồi cuối, xin cho mỗi người chúng ta dừng lại đôi chút, lắng nghe tiếng thở của chính mình nhẹ, ấm và sống động. Tiếng thở ấy là minh chứng rằng ta vẫn còn cơ hội, vẫn còn đủ thời gian để chuyển hóa, để thương yêu, để sống đúng với tâm nguyện của Địa Tạng Vương Bồ Tát. Trên hành trình vừa đi qua, chúng ta đã cùng chiêm nghiệm về nghiệp sát, một tội nặng nề, nhưng cũng là cánh cửa để mở ra lòng từ. Ta đã thấy sự thật rằng không có ai sinh ra đã tội lỗi, chỉ có những người chưa biết cách quay đầu. Và ta đã hiểu, sám hối không phải là để tự trách, mà là để buông bỏ, để bắt đầu lại với trái tim mềm mại hơn, sáng hơn. Từ nơi địa ngục của khổ đau, Địa Tạng Vương Bồ Tát đã phát nguyện không thành Phật cho đến khi mọi chúng sanh đều được cứu độ. Ngài không ở xa nơi thiên giới, mà đang có mặt ngay trong từng con người biết ăn năn và thương xót. Khi ta khởi tâm lành, đó là khi Ngài hiện diện. Khi ta buông một niệm ác, đó là khi Ngài mỉm cười. Bởi lẽ, ánh sáng của Địa Tạng không nằm ngoài ta, mà chính là ánh sáng của lòng bi mẫn vô điều kiện. Ánh sáng ấy không phân biệt sang hèn, không phán xét quá khứ, không đòi ta hoàn hảo. Ánh sáng ấy chỉ mong ta thành thật với chính mình, biết lỗi, biết sửa, biết thương, biết tha thứ. Những ai từng nghe pháp này, xin hãy nhớ, mỗi sinh mạng ta gặp, dù là người hay vật,
đều đang cùng ta chia sẻ một dòng sống. Hãy tập nhìn sâu để thấy trong đôi mắt của mọi sinh linh đều có nỗi sợ, niềm mong cầu an vui giống như ta. Khi thấy được điều đó, ta sẽ không còn nỡ sát hại. Khi bàn tay thôi vung dao, cũng là khi cõi lòng trở nên an tịnh. Có người từng nói, Địa Tạng ở địa ngục, sao ta phải tìm Ngài ở cõi người? Nhưng thật ra, chính vì còn khổ đau, còn vô minh, nên ta cũng đang sống trong một dạng địa ngục. Và khi ta biết thương, biết tha, biết dừng lại, chính ta đang làm cho địa ngục trong mình nguôi dần, tan dần. Đó là con đường giải thoát mà Địa Tạng đã chỉ dạy, con đường của từ, bi, hỷ, xả, của sám hối và nguyện lực chân thành. Nếu có thể, ngay bây giờ, xin hãy cùng tôi khởi tâm hồi hướng. Hồi hướng cho tất cả những sinh linh đã từng vì ta mà chịu khổ, những con vật bị giết, những người từng bị ta làm tổn thương, những chúng sanh ta chưa từng thấy nhưng đã vô tình hại. Nguyện cho họ đều được siêu thoát, nguyện cho nỗi oán hóa thành hoa sen, nguyện cho máu và nước mắt hóa thành cam lộ tịnh bình. Nguyện đem công đức nghe Pháp hôm nay, hồi hướng khắp Pháp giới, chúng sanh, những ai còn trong u mê, xin cho sớm thấy được ánh sáng. Những ai đang khổ đau, xin cho tìm lại niềm vui. Những ai đã sám hối, xin cho lòng tin càng thêm vững mạnh. Nguyện cho mỗi người trong chúng ta đều trở thành một tiểu Địa Tạng trong đời này, biết thương, biết cứu, biết giữ gìn từng sinh mạng nhỏ bé quanh mình. Bởi chỉ cần thêm một người hiểu được nhân quả, thế gian sẽ bớt đi một phần khổ đau. Chỉ cần thêm một người dừng sát sinh, trái đất sẽ bớt một tiếng kêu của loài vật. Và chỉ cần thêm một người khởi tâm từ, địa ngục trong lòng nhân loại sẽ lùi đi một bước. Khi những lời Pháp này vang lên, xin cho từng người đang nghe cảm nhận được rằng mình không cô đơn. Dù bạn đang ở đâu giữa phố đông hay trong căn phòng tĩnh mịch, Địa Tạng vẫn đang lắng nghe. Ngài không ở ngoài mà đang ngự trong từng hơi thở, từng nhịp tim, từng giọt nước mắt sám hối của bạn. Nếu trong phút giây này bạn cảm thấy lòng mình ấm lại, nước mắt khẽ rơi, đó chính là điềm lành của cảm ứng. Vì ánh sáng của Địa Tạng đã đi vào tim bạn. Vì Ngài đã nghe lời nguyện của bạn. Vì bạn đã thực sự bắt đầu hành trình chuyển hóa. Và để ánh sáng ấy không dừng lại ở đây, để thêm nhiều người được nghe, được tỉnh thức, được trở về, xin hãy cùng tôi gieo một hạt giống lành. Hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, nhấn like, chia sẻ và bấm chuông thông báo. Bởi mỗi hành động nhỏ của bạn là một cách hồi hướng, là một ngọn đèn được thắp lên giữa màn đêm vô minh. Xin cho tất cả đều được an lành. Xin cho mọi nghiệp sát đều tan trong biển từ bi. Xin cho ánh sáng Địa Tạng chiếu rọi khắp mười phương, soi vào từng tâm hồn đang lạc lối, để ai cũng tìm được con đường quay về với chính mình, nơi có tình thương, sự bình yên và nụ cười của Bồ Tát. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát.